chỗ này ABC xong rồi này, thì bây giờ sẽ là một nhịp xuống và mình nghi là khả năng vàng sẽ có một cú đạp rất là mạnh và nó có thể giảm về đến vùng 374x ở đây. Đó, đây là cái kịch bản dài hạn của mình, mọi người có thể tham khảo nhé. Tại sao mình lại có kịch bản như vậy thì mọi người có thể để ý đây là con ABC lớn, ABC của con B, và bây giờ sẽ là 1 2 3 4 và 5, tức là kịch bản của nó có thể sẽ đi như này. A này, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này. Đó, về đây thì bắt đầu nó mới đủ được con sóng C và sau đó bắt đầu mới tăng lên một điểm tăng dài hạn nữa. Thế nên nếu trường hợp mà vàng nó về cái vùng giá 37 ở đây ấy, thì cái điểm này sẽ là cái điểm để ta có thể buy rất là đẹp và hold được dài luôn. Hello, xin chào mọi người, chào mọi người trở lại với kênh Nguyễn Bảo Đánh Official của mình. Hôm nay là ngày thứ 6 cuối tuần, là ngày 21 tháng 11 năm 2025. Như thường lệ, mình sẽ làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong ngày hôm nay và tập trung vào thị trường DXY, thị trường vàng và thị trường Bitcoin. Đây là ba cái thị trường mà mình thấy mọi người quan tâm nhất và cũng như là mọi người giao dịch nhiều nhất, thì chúng ta sẽ tập trung vào ba thị trường này để chúng ta phân tích. Và mình sẽ phân tích dựa trên những kinh nghiệm của mình, những cái quan điểm cá nhân và những cái kinh nghiệm của mình đã có để mình sẽ chia sẻ cho mọi người, cũng như là những kiến thức của mình mang lại cho mọi người trong video này, để cho mọi người có thêm những cái góc nhìn cũng như là có thêm những cái điểm ra vào lệnh, chúng ta kết hợp với lại phương pháp của chúng ta đang có thì đưa ra những cái plan làm sao chúng ta tối ưu nhất và mang lại hiệu quả nhất. Đó, 2 hôm vừa rồi thì mình không có ra video được tại vì có một vài vấn đề, nhưng mà hôm nay thì mình đã bắt đầu quay ra video bình thường nhé. Rồi chúng ta sẽ đi vào phân tích biểu đồ nến luôn, xem ngày hôm nay thì thị trường sẽ chạy như thế nào nhá. Rồi đầu tiên nó là con DXY này, thì mọi người thấy con DXY này nó đã quay trở lại và tăng lên trên cái vùng kháng cự trên này, đúng chưa? Đó, và mình cũng đã chia sẻ với mọi người rồi là kiểu gì nó cũng phải có một sóng lên nữa để test lại cái vùng này. Tuy nhiên thì con sóng này nó sập hơi sâu, nó đi hơi sâu một chút, nhưng mà thực ra thì nó đi sâu như vậy nhưng cũng không vấn đề gì cả, nó vẫn lên lại đúng như những gì mình phân tích ở đây. Nó đã lên được cái vùng đỉnh cũ trên này. Hôm vừa rồi thì mình nghĩ là nó sẽ phá được cái vùng hỗ trợ đây, đi xuống. Nếu mà trong trường hợp nó phá hỗ trợ thì phải phá được con cái vùng này này, phá trendline, phá vùng hỗ trợ này thì sẽ giảm, nhưng mà nó không phá thì như vậy đang đi lên, và đi lên như thế thì đương nhiên nó đang đúng sóng rồi. Đó, đang đúng sóng, và nếu mà đi lên như thế này, hiện tại có 3 đỉnh thì mình đang nghi là kiểu gì nó cũng phải phá được cái đỉnh này. Đó, tức là nó phải lên thêm một nhịp nữa, và lên ở đây thì mình sẽ sử dụng một cái công cụ là vẽ hộp ra. Đó, và khả năng cao nó sẽ lên một hộp như vậy để hình thành xong cái xu hướng của DXY. Đó, đủ sóng thì bắt đầu từ đây bắt đầu mới giảm này. Đó, được chưa? Thế thì mình sẽ kỳ vọng trong ngày hôm nay thì DXY nó sẽ điều chỉnh giảm một chút. Đó, nếu mà trong trường hợp nó phá luôn thì có thể nó phá, nhưng mà mình kỳ vọng thôi là nó sẽ không phá và nó sẽ điều chỉnh trong ngày hôm nay, và trong tuần sau thì DXY nó sẽ tăng mạnh để phá qua vùng kháng cự này và lên một hộp. Đó thì lên bản mình mong muốn thôi, còn thực tế thì nó còn chưa mở cửa cơ. Đó, nên khi nào mà nó mở cửa và nó chạy thì trong ngày hôm nay mình sẽ theo dõi xem là nó có phá qua hay không, và nếu phá qua thì có thể nó sẽ đi lên luôn, tại vì thực ra cái pha điều chỉnh ở đây cũng là điều chỉnh trước cản rồi, nên là cũng không có vấn đề gì là để nó quay lại nó test nữa, mà nó có thể đi lên luôn được. Đó, để xem mở cửa đi như nào nhá, được chưa? Đó thì con DXY mình sẽ kỳ vọng nó sẽ có một con sóng tăng cuối, và bắt đầu nó giảm mạnh thì đó chúng ta sẽ ưu tiên bám cặp tiền. Đó, và theo xuống của DXY, được chưa? Rồi còn bây giờ chúng ta sẽ sang con vàng, xem cụ thể con vàng như thế nào. Đây, nhìn qua con vàng ở đây thì nến D 2 hôm vừa rồi nó đóng cây nến pin 3, được chưa? Thực ra không phải 2 hôm đâu, mà từ hôm thứ 3, thứ 4, thứ 5 thì đều đóng pin 3 hết, đúng chưa? 3 cây pin 3 liền, và có cả râu dưới, có cả râu trên, thì đây là 3 cây gần như là tranh chấp. Và nếu chúng ta nhìn rộng ra thì nó cũng chính là xu hướng đi ngang, chứ nó cũng không rõ ràng xu hướng ở 3 cây nến này. Mặc dù ngày hôm qua có tin non farm, nhưng mà cuối cùng nó vẫn không thay đổi được cái việc mà thị trường đi sideways. Thế nên là ngày hôm nay thì chúng ta sẽ bám phân tích kỹ thuật ở trong những khung nhỏ hơn cho giao dịch bình thường nhá. Bây giờ chúng ta sẽ sang những khung nhỏ hơn này, nhìn có khung nhỏ hơn 4 giờ ở đây. Đó thì mọi người sẽ nhìn thấy nó sẽ rõ hơn một chút so với lại khung daily nhìn nó khó hơn. Rồi hôm vừa rồi thì mình có vẽ và mình kỳ vọng là con vàng nó sẽ lên mạnh, tuy nhiên thì nó chỉ lên được đến có 240 thôi là quay đầu nó đâm xuống rồi. Đó thì mình đang nghi là cái pha này sẽ là một cái pha điều chỉnh để bắt đầu nó tăng tiếp. Đó, tuy nhiên thì nó đang có một cái vấn đề xảy ra ở đây là gì ạ? Là con sóng này nó là con ABC rất là rõ ràng, được chưa? A này, B này, C này rất rõ ràng, được chưa?
Thế thì con này là 1 2 3 4 5, con này sẽ phải con A chứ không phải là con sóng ABC được. Đó thì cái nhịp này hồi lên chỗ này là ABC xong rồi này, thì bây giờ sẽ là một nhịp xuống, và mình nghi là khả năng vàng sẽ có một cú đạp rất là mạnh và nó có thể giảm về đến vùng 374x ở đây. Đó, đây là cái kịch bản dài hạn của mình, mọi người có thể tham khảo nhá. Tại sao mình lại có kịch bản như vậy thì mọi người có thể ý đây là con ABC lớn, ABC của con B, còn bây giờ sẽ là 1 2 3 4 và 5, tức là kịch bản của nó có thể sẽ đi như này: A này, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này. Đó, về đây thì bắt đầu nó mới đủ được con sóng C, và sau đó bắt đầu mới tăng lên một điểm tăng dài hạn nữa. Thế nên nếu trường hợp mà vàng nó về cái vùng giá 37 ở đây ấy, thì cái điểm này sẽ là cái điểm chúng ta có thể buy rất là đẹp và hold được dài luôn. Mọi người có thể tham khảo nhé. Đây là kịch bản dài hạn. Và trong ngày hôm nay thì chúng ta sẽ xem là chúng ta vào buy hay sell ở đâu. Nhìn qua khung 1 giờ đi. Đó, thì 1 giờ ở đây mọi người có thể nhìn thấy là sau khi mà nó hình thành xong một xu hướng giảm đây tạo đáy thì đã hồi lên, đúng không ạ? Nhưng mà nhịp này đúng là ABC rất là rõ rồi. Nhịp này không thể là 1 2 4 5 ở đây được. Đó, thì đây sẽ là một con ABC xong con sóng 2. Mình sẽ kẻ Fibo ở đây xem nhá. Đó, nó cũng về được 0.5 rồi. Thực ra nếu mà về được đến 0.18 là đẹp nhất. Thì bây giờ cái quan trọng là cái nhịp giảm đây này, thì không biết liệu rằng nó là sóng 1 hay là con này là con B. Đó, nó đang khó ở chỗ này. Khó nhất ở cái đoạn này là vì nó đi ngang, nên rất khó để đoán được nó là sóng gì. Thì mình đang kỳ vọng nó là một con sóng B thì tốt nhất. Đó, và con sóng B này có thể là một con tam giác. Đó, đang kỳ vọng thôi nha, còn chưa chắc đã đúng đâu nha. Đấy, kỳ vọng như vậy thì có phải là A, B, C, D và E, và như thế thì nó sẽ lên thêm một nhịp nữa, tức nó sẽ về đây xong lên thêm một nhịp nữa. Đó, vậy thì trong ngày hôm nay chúng ta sẽ canh như sau. Mọi người sẽ canh cho mình 2 điểm. Đó, 2 điểm nha. Một điểm sẽ là cái điểm này, đây mình sẽ kẻ này. Này, một điểm sẽ là canh buy cho mình ở vùng giá đó là 46, 47. Đó, hoặc 2 là nếu trường hợp mà muốn canh buy ấy, thì mọi người phải đợi nó phá được qua cái vùng đỉnh này này, là vùng 87, đây mới buy được này. Đó, theo mình ấy, cái kịch bản đẹp của nó là về test lại 46 xong lên phá lại cái vùng 86 này thì buy ở đây sẽ là buy đẹp nhất. Nhưng mà như vậy thì nó sẽ đi rất là xa, tại vì đây là pin của H1. Đó, thế nên mình kỳ vọng là nó sẽ giảm luôn được ở đây thì tốt. Nhưng mà giảm luôn bây giờ thì có sell hay không thì câu trả lời theo mình là hơi khó. Bởi vì sao lại như vậy? Sáng nay mọi người để ý này. Này, sáng nay mọi người để ý là thị trường nó có gap xuống và sau đó tăng lên. Thì thường ấy, những cái pha mà nó gap xuống ấy thì thị trường hay đi tăng lên, mà pha gap lên thì thường thị trường hay đi ngược lại, đi giảm xuống. Thế nên là mình không tự tin cho việc sell đây lắm, mặc dù là đi theo mình nhìn đây thì có trendline đây đỡ rồi. Với cả hơn nữa là ở đây chúng ta có thấy là vùng hỗ trợ đấy rất là cứng, đúng không ạ? Rất nhiều cái zone đến đây chưa phá qua, thành ra buy ở đây thì sell ở đây cũng khá là nguy hiểm, trừ khi là nó phá khỏi cái vùng hỗ trợ ấy đi, ví dụ đóng ở dưới 70 chẳng hạn thì mình sẽ canh mình sell xuống. Chứ còn nó đóng như vậy thì bản chất là sideways mà chúng ta đi sell ở đây thì không có gì chúng ta đâm đầu vào cản cả, cho đâm phá cản đi rồi chúng ta vào, đúng không ạ? Chúng ta đâm đầu vào tường thì đương nhiên đầu chúng ta sẽ vỡ thôi, còn nó có lực đâm được chứ mình có lực đâm được, đúng không ạ? Đó, nên chúng ta sẽ cần phải chờ nó phá được qua vùng 70, 72, 73 đi là chúng ta phải canh sell được và sell về đến vùng 46. Còn không được thì đợi nó phá vùng 87 này chúng ta buy. Tóm lại là phá đường nào thì chúng ta đánh đường đó, được chưa? Hy vọng là nó sẽ không bẫy ảo. Đó, còn ngày hôm nay là ngày thứ 6 thì chúng ta cũng phải giao dịch cẩn thận, giảm volume đi. Tại vì thị trường ngày hôm nay thì bao giờ khó giao dịch nhất. Tuần này chúng ta vẫn có lãi tốt rồi, đúng không ạ? Đó, mấy hôm chúng ta có kèo nuôi rất là tốt, có hôm thì 100 pip, có hôm tận 300 pip. Đó, nếu mà mọi người mà theo dõi tín hiệu của mình ở trong nhóm thì đều có đầy đủ hết lệnh, và tuần này mình báo là tất cả các lệnh ở trong các nhóm luôn, không chỉ riêng chiến lược. Đó, chiến lược còn nhiều lệnh hơn cơ, nhưng mà trong nhóm thường mọi người cũng ăn được ít, tuần này cũng phải được khoảng 200-300 pip là ngon rồi. Đó, đấy là con vàng mình phân tích để cho mọi người tham khảo nhé. Rồi ta sẽ sang đến con cuối cùng là Bitcoin. Rồi Bitcoin thì mọi người thấy là nó đã giảm về được vùng 86k đây rồi, đúng chưa? Giảm khá là sâu và khá là mạnh, đúng chưa? Đó, và ở đây thì nó cũng đã về gần đến vùng Fibo 0.756, tức là về gần vùng 85 ở đây rồi. Thì con này nếu như mọi người mà thích ôm Bitcoin thì có thể gom dần rồi, đúng chưa? Cứ xuống rồi gom, xuống lại gom thôi. Thì đây là quan điểm cá nhân của mình nhá, chứ còn không phải là lời khuyên để đầu tư, mọi người tham khảo. Mình vào thế nào mình mua thế nào thì mình bảo mọi người tầm này bắt đầu mình đã gom dần rồi. Đó, và mình sẽ gom cứ mỗi một
tuần mình bỏ 100 đô vào đây, ví dụ như vậy, hoặc là một tháng thì mình bỏ khoảng 500 đô vào đây, thì tùy theo cái quan điểm của mọi người. Nhưng mình thì mình sẽ chơi kiểu là một tuần mình bỏ 100 đô mình ôm đó, ôm dần, tại vì cái vùng này cũng là cái vùng giá mà mình nghĩ khá là đẹp để ta có thể gom được rồi. Còn nếu mà xuống sâu hơn nữa thì vùng 7 mấy k thì chúng ta càng tốt để chúng ta có giá tốt chúng ta gom. Nhưng mà nhớ gom ở đây là mua tích sản chứ không phải mua theo kiểu mọi người DCA đánh future nhé. Nếu mọi người đánh future thì mình không khuyến khích, được chưa? Và ở đây thì mình cũng khuyên luôn là xác định mọi người ôm bit thì phải ôm dài hạn, phải nuôi dài, chứ không phải ngày 1 ngày 2 chúng ta ôm đâu ạ. Đó, mà chúng ta có lãi ngay đâu, kể cả có lãi chúng ta cũng không bán, tại vì chúng ta kỳ vọng một cái việc là nó sẽ uptrend và tăng ngược trở lại phá cái đỉnh cũ ở đây, chứ không phải cái việc là chúng ta chỉ ăn có khoảng tầm 10.000 đô hay 20.000 đô từ cái giá tăng của cái Bitcoin này. Đó thì đấy là quan điểm cá nhân của mình nhá. Và mình mua bằng tiền là tiền tiết kiệm cũng như là tiền dư giả của mình, chứ không phải đi vay đi mượn để Bitcoin. Nên đấy là mình chia sẻ rất là thật. Còn mọi người đầu tư như nào thì đấy là quyền quyết định của mọi người nhá. Tiền của chúng ta phải tự quyết định, chứ không ai quyết định hộ mọi người được cả. Lãi lỗ thì là chúng ta sẽ cùng nhau, nhưng thực ra để mà lỗ con Bitcoin này mà mọi người đã đầu tư đúng ấy thì không thể lỗ được, trừ khi mọi người bán lỗ thôi thì bắt buộc mọi người bị lỗ, còn nếu không thì gần như là không thể. Đó thì đấy là quan điểm cá nhân của mình và muốn chia sẻ với mọi người tham khảo. Và đương nhiên rồi là mình chia sẻ với mọi người tất cả những cái gì là tốt nhất để mọi người có được những cái lợi nhuận tốt ở trong thị trường tài chính này. Thực sự đây là một thị trường nó không hề dễ, nhưng nó có những cái cách để chúng ta có thể đầu tư thắng được. Và nếu chúng ta không có mẹo, chúng ta không có kinh nghiệm thì đầu tư rất là khó và gặp rất nhiều khó khăn, được chưa? Rồi, video của mình xin dừng lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một ngày mới giao dịch thành công và thái thật nhiều lợi nhuận ở trường Forex này nhé. Xin chào mọi người, hẹn mọi người trong video lần sau.